Xin chào các bạn, video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một số phím tắt mà các bạn nên biết khi sử dụng máy tính để giúp cho chúng ta sử dụng máy tính nhanh hơn và chuyên nghiệp hơn. Thì ngoài những cái phím tắt mà chúng ta hay dùng, gần như ai cũng biết đó là Ctrl-C để copy, Ctrl-V để paste hay là Ctrl-F để tìm kiếm. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu thêm một số cái phím tắt nữa. Và bây giờ các bạn theo dõi video để làm theo hướng dẫn của mình nha. Phím tắt đầu tiên đó là sự kết hợp giữa phím Windows và phím M, hoặc là phím Windows và phím D. Chức năng của nó là giúp chúng ta trở về màn hình desktop một cách nhanh chóng. Ví dụ mình đang ở cửa sổ như thế này, và bây giờ mình bấm vào phím Windows M, lập tức nó sẽ đưa chúng ta trở về màn hình desktop như thế này một cách nhanh chóng. Hoặc bây giờ mình cũng đang mở cửa sổ như thế này, và mình bấm vào phím Windows cộng D thì nó cũng sẽ đưa chúng ta trở về màn hình desktop như thế này. Như vậy chúng ta xong phím tắt thứ nhất. Bây giờ chúng ta qua phím tắt thứ hai. Phím tắt thứ hai là sự kết hợp giữa phím Windows và phím R. Chức năng của phím này là giúp chúng ta mở cửa sổ ranh một cách nhanh chóng. Bây giờ mình sẽ bấm vào phím Windows và phím R, lập tức nó sẽ mở cửa sổ ranh như thế này để chúng ta điền những tab vào tìm kiếm vào đây một cách nhanh chóng. Nó sẽ nhanh hơn cho chúng ta làm bình thường, đó là vào Start, gõ chữ Run, rồi bấm vào Run, lúc này nó mới ra cửa sổ ranh như thế này. Như vậy là việc chúng ta sử dụng phím tắt Windows cộng R nó sẽ giúp chúng ta tiết kiệm được một số thao tác so với việc chúng ta sử dụng bình thường. Như vậy chúng ta đã xong phím tắt thứ hai. Bây giờ chúng ta sang phím tắt thứ ba. Phím tắt thứ ba đó là sự kết hợp giữa phím Windows và phím cộng với phím trừ trên bàn phím. Chức năng của nó là giúp zoom to hoặc thu nhỏ cái vùng dữ liệu trên cái cửa sổ mà chúng ta đang mở tại cái vị trí con trỏ chuột mà chúng ta để. Ví dụ mình đang mở cái cửa sổ như thế này và con trỏ chuột mình đang để vào cái hình này. Bây giờ mình bấm vào phím Windows và phím cộng thì nó sẽ zoom to cái vị trí hình ảnh ngay chỗ con trỏ chuột của mình. Bây giờ mình cũng giữ phím Windows và mình bấm phím trừ thì lập tức nó thu nhỏ lại như thế này. Ok, đó là chức năng của phím tắt Windows cộng với phím cộng hoặc phím trừ trên bàn phím. Bây giờ chúng ta sẽ sang phím tắt thứ tư. Phím tắt thứ tư đó là sự kết hợp giữa phím Windows và phím dấu phẩy trên bàn phím. Chức năng của phím tắt này là giúp cho chúng ta nhìn thấy màn hình desktop một cách tạm thời. Bây giờ mình bấm vào phím Windows và phím dấu phẩy, sau đó mình giữ hai phím này thì lập tức chúng ta nhìn thấy cái màn hình desktop như thế này. Bây giờ mình thả hai cái phím này ra thì nó sẽ trả ngay lại về cái cửa sổ mà chúng ta đã mở trước đó. Đó là chức năng của phím tắt Windows cộng dấu phẩy. Bây giờ chúng ta sẽ qua phím tắt thứ 5. Cái phím tắt thứ 5 mà mình muốn giới thiệu tới các bạn là phím Windows cộng với phím L. Thì chức năng của phím Windows cộng L là nó sẽ trả về cái màn hình lock ngay lập tức. Tức là khi mà các bạn đang làm việc và các bạn muốn đi đâu đó một khoảng thời gian ngắn và các bạn quay trở lại làm việc, nhưng mà trong suốt quá trình bạn đi, bạn không muốn người khác nhìn vô và biết các bạn đang làm cái gì, thì các bạn nhấn phím Windows cộng L thì nó sẽ trả về cái màn hình lock như thế này và người khác nhìn vô sẽ không thấy được những gì bạn đang làm. Thì đó là chức năng của phím Windows cộng L. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái phím tắt tiếp theo. Cái phím tắt thứ 6 mà mình muốn giới thiệu tới các bạn đó chính là phím Ctrl-N. Thì tác dụng của phím Ctrl-N là nó sẽ mở ra một cái cửa sổ mới từ cái cửa sổ mà chúng ta đang mở. Ví dụ ở đây mình đang có một cái cửa sổ như thế này là hình nền desktop. Bây giờ mình nhấn vào Ctrl-N thì nó sẽ mở ra một cái cửa sổ tương tự như vậy. Thì tác dụng của cái điều này là ứng dụng như thế nào? Thì ví dụ như ở đây mình đang ở trong folder hình nền desktop và bây giờ mình click vào cái hình chồi non đẹp như thế này. Nhưng đồng thời bây giờ mình muốn là mở luôn cả cái hình nền động vật dễ thương. Thì với cái cách thông thường sau khi chúng ta mở cái cửa sổ hình chồi non đẹp này thì chúng ta sẽ vào disk PC, rồi chúng ta dẫn tới cái folder chứa cái hình nền desktop, rồi chúng ta click vào hình nền động vật dễ thương. Thì bạn thấy như vậy là chúng ta mất rất là nhiều cái thao tác và thời gian. Nhưng ở đây nếu chúng ta tại cửa sổ này chúng ta click vào Ctrl-N và mở ra một cửa sổ tương tự thì chúng ta chỉ cần việc lùi về một bước và chúng ta click vào hình nền động vật dễ thương. Như vậy là chúng ta tốn rất ít cái thao tác và ít thời gian. Thì qua đây các bạn thấy được là cái chức năng của phím Ctrl-N nó khá là hay. Và như vậy là mình vừa mới giới thiệu cho bạn xong cái phím Ctrl-N. Bây giờ chúng ta sẽ qua cái phím tắt tiếp theo. Phím tắt thứ 7 mà mình muốn giới thiệu tới các bạn đó chính là phím Alt cộng với phím F4. Thì chức năng chính của phím Alt cộng với phím F4 đó chính là nó tắt nhanh cái cửa sổ mà chúng ta đang mở.
Ví dụ ở đây mình đang mở cửa sổ này thì mình nhấn vào là Alt F4 lập tức nó sẽ tắt ngay. Bây giờ mình nhấn Alt F4 nữa nó sẽ tắt ngay cửa sổ này. Mình nhấn Alt F4 nữa nó sẽ tắt ngay cửa sổ này. Đó chính là cái chức năng chính của Alt F4, tức là nó sẽ tắt nhanh cái cửa sổ mà chúng ta đang mở. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua cái phím tắt tiếp theo, đó là phím tắt thứ 8. Cái phím tắt thứ 8 mà mình muốn giới thiệu tới các bạn đó chính là phím Alt cộng với phím Tab. Thì cái chức năng chính của phím Alt cộng phím Tab là nó sẽ chuyển nhanh giữa các cửa sổ mà chúng ta đang mở. Ví dụ bây giờ mình bấm vào Alt và phím Tab thì lập tức nó sẽ xuất hiện những cái cửa sổ mà chúng ta đang mở ở đây. Cái này các bạn nhấn giữ phím Alt và nhấp từng cái vào trong phím Tab như thế này thì nó sẽ chuyển từ từ qua từng cái cửa sổ mà chúng ta đang mở. Và các bạn muốn mở cái cửa sổ nào lên thì các bạn dừng lại ở cửa sổ đó và các bạn buông phím Alt ra thì lúc này nó sẽ mở cửa sổ lên cho chúng ta. Đó, như thế này nha các bạn. Thì đó là cái chức năng chính của cái phím Alt cộng với phím Tab. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua cái phím tắt tiếp theo là phím tắt thứ 9. Cái phím tắt thứ 9 mà mình muốn giới thiệu với các bạn trong video ngày hôm nay đó chính là phím Ctrl cộng phím Shift cộng phím N. Chúng ta kết hợp ba cái phím này. Khi chúng ta kết hợp ba cái phím này lại với nhau thì nó có chức năng là nó sẽ tạo ra một cái folder mới. Ví dụ ở đây mình có cái folder là hình nền desktop. Trong folder này mình đang có hai cái folder như thế này. Bây giờ mình muốn tạo một cái folder thứ ba thì mình nhấn vào là Ctrl Shift cộng N. Lập tức nó sẽ tạo một cái folder mới cho mình. Và lúc này mình sẽ đặt tên cho nó, ví dụ như là cảnh đẹp chẳng hạn. Đó, thì đó chính là cái chức năng chính của cái phím tắt Ctrl cộng Shift cộng N là tạo ra một cái folder mới. Ok, bây giờ chúng ta sẽ qua phím tắt thứ 10 và cũng là phím tắt cuối cùng trong video ngày hôm nay. Và cái phím tắt cuối cùng trong video ngày hôm nay mình muốn giới thiệu tới các bạn đó chính là phím F2. Thì chức năng chính của phím F2 là nó sẽ giúp chúng ta đổi tên nhanh một cái folder hoặc là một cái file. Ví dụ ở đây mình có một cái folder cảnh đẹp mình vừa tạo ra ở bước 9. Bây giờ mình muốn đổi tên nó lại thành là phong cảnh đẹp. Thì cái thông thường chúng ta sẽ kích chuột phải vào đây và chúng ta chọn là rename. Sau đó chúng ta đã đổi tên. Thì bây giờ mình click vào đây và mình bấm vào phím F2 thì nó sẽ giúp chúng ta đổi tên nhanh hơn. Đó nha các bạn. Rồi đó là đổi tên cho folder. Bây giờ giả dụ mình có một cái file như thế này, mình đặt tên là ABC. Rồi bây giờ mình muốn đổi tên lại thành XYZ thì mình cũng click vào đây và nhấn F2 và mình đổi tên thành là XYZ. Ok, đó là cái chức năng chính của phím F2 là giúp chúng ta đổi tên một folder hay là một cái file. Và như vậy là video ngày hôm nay mình đã hướng dẫn cho các bạn xong một số phím tắt mà chúng ta hay dùng khi sử dụng máy tính. Và hy vọng rằng với những phím tắt này sẽ giúp ích cho các bạn thao tác nhanh hơn và chuyên nghiệp hơn khi sử dụng máy tính. Và nếu thấy video này hay, các bạn hãy like và chia sẻ giùm mình. Nhớ đăng ký và nhấn vào chuông để nhận được những thông báo khi mình ra video mới. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video này và hẹn gặp lại các bạn ở video kế tiếp.